loại máy cho các bạn quay cho các bạn coi nè. Có sàn qua cái mương này các bạn. Qua đây các bạn. Quá bình thường. Vô bông luôn. Đúng rồi. Dạt này sáng một luôn các bạn. Có chặt con không? Qua chỗ này đúng các bạn, qua chỗ này đúng rồi. Đây các bạn nhìn nè, đây, ngoài đường qua cái máy cắt mãi máy của phải rồi, xịn luôn, đúng không? Chưa cắt là chạy các bạn. Chạy dạt giữa luôn, chạy hẳn luôn. Phải à. Máy mình cái tay mỏi cái gừng các bạn thông cảm. Chả dạt rất là ngon. Các bạn thấy không? Quá bự các bạn. Đi cắt đèn luôn. Các bạn không có bị sót lúa cặp ganh. Thường ba máy xuống đây á, tại vì mương bự quá rồi tài xế cũng ngán chạy sát á,
có cái hàm 95 này thì chạy sạch luôn, tại nó dư quá nhiều, dư 4 tắc chạy đâu có sợ, dư luôn các bạn. Các bạn thấy cái hàm đó không? Bự, cái sạch bồn. Quay đầu ra cho điện thoại nghe các bạn, để giá dọn trên mình. Có ông kia một con cua thì các bạn, có hang các bạn, con cua các bạn. Nó chạy sao mấy này gì ok chưa, bắt con cua các bạn, lại quay cua các bạn coi. Đây móc cua luôn các bạn.